Nhật Bản những món ăn đặc biệt dành riêng cho ngày Tết người Nhật gọi là osechi bao gồm súp ozoni, được nấu khá công phu với các thành phần bánh gạo tẻ, tảo biển, hải sản hoặc thịt gà, mứt đậu đen, tazukoji, cá mòi tầm đường và tương rán giòn, iesebi, tôm rán vàng. Bánh dày, được xếp trong một hộp hình khối chữ nhật trong đỏ ngoài đen. Sáng mùng 1 Tết, cả gia đình làm lễ đón mừng năm mới. Lần lượt từng người bắt đầu từ người ít tuổi nhất quay mặt về hướng đông và uống rượu sếch. Mọi người dành cho nhau những lời chúc tốt đẹp nhất. Tiếp đó là ăn các món osechi sau khi cúng thần năm mới. Hàn Quốc đến Hàn Quốc mỗi dịp năm mới, bạn sẽ được nghe đến những cái tên như taco, ga kimchi, rượu guibaki, hay các món ăn khác. Bánh bao, bánh pin, dae, to, bánh trắng kết đậu xanh, và su, rong, gvka, chè quế, hay hie, một loại rượu VN nấu bằng gạo. Người Hàn Quốc cho rằng ngày Tết ăn taco có nghĩa là ăn một năm khác. Tokaoka còn có tên khác là chè seeong. Cheom có nghĩa là thêm tuổi. Ăn một bát tokaoka vào ngày đầu tiên của năm mới có nghĩa là thêm một tuổi nữa. Trung Quốc nước Trung Quốc tập trung nhiều dân tộc sinh sống, mỗi dân tộc gìn giữ những phong tục, món Tết riêng. Trên mâm cỗ ngày Tết, người Hoa ở Quảng Đông thường chuẩn bị các món như bánh tổ tượng trưng cho niên niên cao thăng, năm mới tốt hơn năm cũ. Giò heo trước nấu đậu phộng hay còn gọi là món hoàng tròi trầu sầu với mong muốn tiền của hoạch tài chỉ giơ tay ra là nắm được. Món tôm lăn bột tượng trưng cho niềm vui và tiếng cười sẽ rộn rã khắp nơi. Món gà ngậm hành với mong muốn sang năm mới mọi việc đều tốt đẹp. Malaysia món ăn phổ biến vào dịp Tết của Malaysia có tên là Ota, Ota, hay còn có tên là Ota, Ota. Bạn sẽ dễ dàng bắt gặp món ăn này ở bất cứ nơi đâu, tại các trung tâm ăn uống của thành phố, các nhà hàng lớn hay trong những bữa ăn gia đình. Người ta có thể ăn bất cứ món ăn này vào mọi thời điểm buổi sáng, buổi trưa hay trong bữa tối. Indonesia. Người Indonesia theo đạo Hồi đón Tết Tahun Baru Hijriah, họ thường ăn món bánh gần giống như bánh tét của miền Nam. Gạo thơm được gói trong lá dừa rồi đem hấp chín. Nói chung, các món ăn của người Indonesia thường khá cay và nồng. Đặc biệt, cũng như Việt Nam, cơm là thực phẩm chính không thể thiếu tại đảo quốc này. Ấn Độ trong ngày Tết, ngày lễ hội ánh sáng, Diwali diễn ra khoảng cuối tháng 10, đầu tháng 11 hàng năm. Món ăn không thể thiếu là sữa nóng, bánh xốp, bánh ngọt và bánh sô-cô-la. Các món bánh ăn trong ngày Tết thường không có chất béo và không làm từ trứng. Ngoài ra, người Ấn Độ thích ăn các loại trái cây đắng trong ngày Tết để cầu may mắn vì họ tin tưởng rằng ăn món này sẽ đuổi được nhiều ma quỷ quấy phá việc làm ăn. Thái Lan Tom Yum là một món ăn tuyệt vời đầy hấp dẫn của nền ẩm thực truyền thống của Thái Lan. Đây chính là món canh may mắn được để giữa mâm cơm mang đến những bữa ăn ngon, đầy hương vị. Nó cũng được xem là món ăn linh hồn của bữa cơm, sẽ quyết định lên hương vị của các món khô còn lại. Tom Yum chính là món súp tôm chua cay với dừa non mang nét đặc trưng của ẩm thực Thái. Lạp. Trong mâm cỗ Tết của người Lào nhất định phải có món lạp. Trong tiếng Lào, lạp có nghĩa là lộc. Lạp có thể làm bằng thịt lợn, gà, bò, chim, cá. Trong mỗi gia đình, món lạp thường được làm rất công phu bởi quan niệm lạp không ngon nghĩa là năm mới làm ăn xui xẻo. Lạp được xem là linh hồn của dân tộc Lào trong năm mới. Người ta có thể đem tặng nhau món lạp với hy vọng năm mới có nhiều lộc. Campuchia. Món ăn không thể thiếu trong ngày Tết Bon Choi Chợ Nam của người Campuchia là món cà ri.
Trong ngày đầu năm mới, mỗi nhà đều có ít nhất một người đem thức ăn lên chùa để nhờ các nhà sư làm lễ cúng dâng lên tổ tiên. Sau đó cả nhà quây quần bên nhau thưởng thức món cà ri thơm lừng. Ăn ngon sườn kho su hào ngon kho cưỡng cho bữa cơm chiều.